Để thăng cấp lên linh hồn đấu địa, trời đất điên cuồng đến mức nào. Sử dụng vô số sinh linh của Trung Châu làm nguồn năng lượng luyện đan phẩm địa. Câu chuyện được tiếp nối từ kỳ trước. Trời đất đặt cược một ván tất tay, nuốt sống địa linh để luyện đan, sau đó lợi dụng sức mạnh của đan phẩm địa để trốn thoát thành công. Tự Yên nhìn Tiêu Viêm với gương mặt u ám, khẽ lắc đầu, nhẹ nhàng nói: giờ phải làm sao đây? Trời đất đã chiếm được đan phẩm sơ cấp, nếu để hắn luyện hóa thành công thì đúng là phiền toái lớn. Lôi Doanh với gương mặt căng thẳng nói: bây giờ chúng ta sẽ trực tiếp tấn công hồn giới. Tiêu Viêm thở nhẹ một hơi trong lòng. Trời đất hồn linh sẽ không ngốc như thế, hoặc là không quay về hồn giới, hoặc sẽ tìm cách che giấu hồn giới. Cổ Ngôn hít sâu một hơi, bình thản nói: suy nghĩ nhiều cũng vô ích, nhanh chóng triệu tập người ngựa để tiến đến hồn giới. Nhân lúc bọn chúng chưa chuẩn bị hoàn toàn, kéo dài thời gian với hồn thiên địa. Chỉ cần không để hắn có thời gian luyện hóa đan phẩm, không cần chúng ta ra tay, hắn sẽ bị đan phẩm địa phản lại mà bại. Mọi người nhìn nhau một cái, đều gật đầu đồng ý. Ngày nay vào lúc này cũng chỉ có thể như vậy. Nếu ngồi chờ chết, kết cục sẽ chẳng khác nào cùng Linh Châu. Thấy mọi người định rút lui, Trúc Khôn Dã Mang đột nhiên lóe lên, cười nói: đợi một chút, đã đến đây rồi thì đương nhiên không thể ra về tay không. Các người tránh ra, ta sẽ mang quảng trường này và các sự việc ra ngoài. Lúc này Ngũ Nguyên tâm tình vẫn không tốt. Vậy tay nói tùy ngươi đi. Sau đó xoay người lao về phía cổng không gian. Sau đó mọi người cũng theo sau. Tiêu Viêm nhìn thêm một cái vào Trúc Khôn, nhưng lông mày hơi nhíu lại. Lão Long Hoàng này chắc chắn không làm gì vô nghĩa. Phải chăng quảng trường và tượng đá này vẫn còn trận pháp kỳ lạ nào đó? Dù nơi đây có nhiều dị hỏa, nhưng cũng chẳng khác gì mẫu vật, cầm thì cũng chẳng sử dụng được nhiều. Còn về tượng bên trong, theo sự rời đi của địa phẩm xuất đơn, đã lại trở nên hết sức bình thường. Trong khoảnh khắc suy nghĩ, chẳng có điều gì, rốt cuộc Tiêu Viêm chỉ có thể nhìn sâu vào Trúc Khôn đang cười tủm tỉm, sau đó theo sau vào những dãy núi đầy gió âm u. Sắc mặt của Ngũ Nguyên trầm xuống, nhìn qua mọi người một lần. Lối vào không gian dẫn đến hồn giới đã bị thuật cấm phá hủy. Ngoài ra, qua việc dò xét của ta, không gian hồn túc đã bị ẩn giấu. Có vẻ như bọn họ đã chuẩn bị từ trước. Lôi Âm im lặng một lát, giọng nói có chút khàn khàn: bây giờ phải làm sao? Cổ Ngôn kinh ngạc, đến lúc này chỉ có thể chờ đợi, xem vận may của ai tốt hơn. Luyện hóa địa phẩm đan cũng có khả năng thất bại. Hiện giờ điều duy nhất chúng ta có thể làm chính là cầu nguyện hồn thiên đế không thể thuận lợi mà luyện hóa địa phẩm đan. Chỉ cần hắn không bước vào đầu đế, chúng ta sẽ có cơ hội. Nói đến đây, lời của Ngũ Nguyên ngưng lại. Đương nhiên nếu hắn thành công, vậy thì hắn sẽ trở thành thiên dược. Tiêu Viêm thở dài một hơi, không ngờ tình thế hiện tại lại trở nên nghiêm trọng như vậy. Cổ Ngôn phất tay nói: rút lui đi, để lại một vài thám tử theo dõi. Thời gian này, tôi sẽ cố gắng hết sức tìm ra vị trí ẩn của hồn giới. Nếu may mắn, có lẽ sẽ sớm phát hiện ra. Đến lúc đó rồi mới quyết định liệu có mạo hiểm hay không. Xông vào hồn giới, họ quyết chiến. Nghe Cổ Nguyên nói như vậy, tất cả mọi người đều im lặng. Hiện tại, thực sự không còn nhiều con đường cho họ lựa chọn. Tiêu Viêm ngẩng đầu thở ra một hơi nhẹ nhàng. Huyền Cơ nhìn về bóng lưng hơi mệt mỏi của Cổ Nguyên. Vì động phủ của vùng đất cổ, 8 tộc viễn cổ đã tranh đấu nhiều lần, không ngờ cuối cùng lại để hồn tộc hưởng lợi lớn. Tiêu Viêm nắm lấy tay ngọc hơi lạnh của Vân Nhi và Thái Linh, lắc đầu, đồng thời dẫn người rút lui, cũng mang theo người rời đi. Thời gian trôi qua, kể từ khi hôm đó hồn thiên đế cướp lấy điện bình thuần đan, đã qua hơn 1 tháng. Lúc đó hồn tộc như đã hoàn toàn biến mất khỏi thế giới này, tựa như bốc hơi không chút dấu vết, không có bất kỳ tin tức nào truyền ra từ liên minh. Trong đại điện của liên minh, một nhóm lãnh đạo liên quân ngồi trong đó. Trên lông mày của mỗi người đầy vẻ lo âu. Mỗi ngày trôi qua, lòng bất an của họ lại càng nặng thêm. Tiêu Viêm đưa mắt nhìn quanh đại điện. Khi định nói vài lời cổ vũ tinh thần, thì không gian đại điện chợt rung động. Thân ảnh của Cổ Nguyên hiện ra. Thấy Cổ Nguyên xuất hiện, tất cả mọi người đứng bật dậy, vội vàng hỏi: có tin tức đúng không? Cổ Nguyên chậm rãi gật đầu. Nhưng chưa kịp để mọi người vui mừng, thì ông ta tiếp lời: đã phát hiện ra vị trí ẩn giấu của hồn giới, nhưng đã quá muộn. Nghe những lời này, mọi người cảm thấy như bị dội một gáo nước lạnh. Khuôn mặt đang phấn khởi cũng lập tức dừng lại. Cổ Nguyên thở dài một hơi, sau đó ánh mắt hướng lên bầu trời Trung Châu. Vào đúng lúc ánh mắt ông nhìn về phía đó, toàn bộ không gian Trung Châu đột nhiên rung động dữ dội. Cảnh tượng này cũng được Tiêu Viêm và những người khác nhận ra. Lập tức vội vàng bước ra khỏi đại điện, nhìn về phía bầu trời xa xa. Ở đó đột nhiên xuất hiện một vòng ánh sáng màu đen, sau đó lan ra với một tốc độ kinh ngạc, bao trùm toàn bộ Trung Châu. Khi ánh sáng vòng tròn này xuất hiện, năng lượng thiên địa toàn bộ Trung Châu đã sôi sục vào lúc này. Vô số cường giả kinh ngạc thất sắc, đều ngẩng đầu lên nhìn bầu trời, nhìn khung cảnh trên trời. Tiêu Viêm và những người khác mặt mày trầm mặc. Trong ánh sáng vô tận đó, họ cảm nhận được một hương vị quen thuộc. Lúc đó Quyền Thiên Điện nắm chặt Ngũ Nguyên,
Giọng nói trầm trầm vang lên bên tai mọi người. Quyền thiên địa đã sơ bộ hòa nhập với địa phẩm. Bây giờ hắn muốn lấy Trung Châu làm căn bản. Sinh linh làm lượng, thiên địa làm lửa, thần sắc làm đơn, hắn đang định luyện hóa địa phẩm thành đích thực tạo ra đan dược hoàn chỉnh. Và khi đan dược hoàn thành, sẽ là lúc hắn bước vào cảnh giới đấu đế. Linh hồn thiên địa chúng ta đều đã đánh giá thấp tham vọng của hắn. Nghe lời Tiêu Viêm nói, tất cả mọi người ở hiện trường đều hít sâu một hơi lạnh, trong mắt ngập tràn vẻ kinh hãi. Luyện chế đan dược địa phẩm bản lĩnh cỡ này, ngày nay trên trời đất này thực sự có ai có thể vấp ngã? Hỗn thiên địa không phải là luyện dược sư, làm sao anh ta có thể luyện chế? Tiêu Viêm lại chậm chậm ngã xuống. Đan dược đã là phôi thai, bước quan trọng nhất là bước luyện gan đã được hoàn xạ ngũ địa hoàn thành. Nếu như hỗn thiên địa có thể hoàn thành bước chịu trách nhiệm cuối cùng, để biến đan phẩm địa cấp này thành đan dược địa cấp thực sự, cũng không phải là chuyện không thể. Chúng ta thực sự đã xem nhẹ dạ tâm của hồn thiên địa. Đan phẩm địa cấp tuy mạnh mẽ, nhưng chỉ có một chút tỷ lệ có thể giúp kẻ tham lam phá được cấp độ đấu trí. Nhưng nếu đan phẩm địa cấp này được luyện chế thành đan dược địa cấp thực sự, thì tỷ lệ này sẽ được tăng lên vô hạn. Thậm chí có thể nói, chỉ cần có được đan phẩm địa cấp thành phẩm là có thể một bước bước qua được trở ngại đã ngăn cản anh ta hàng ngàn năm. Thời gian trên chiếc lều đó, nghe thấy điều được gọi là người đứng đầu của giới luyện dược sư trên đấu khí đại lục, những người vốn có nghi ngại cũng đều im lặng. Hóa ra đan phẩm địa cấp không phải là thứ mà hồn thiên địa cần. Điều anh ta thực sự cần là một viên đan dược địa phẩm thật sự. Lôi danh Trần Sinh đến giờ đối với chúng ta mà nói, có lẽ là một cơ hội khá tốt. Khi mà hỗn thiên địa cần hoàn thành bước cuối cùng luyện đan địa phẩm, thì chắc chắn sẽ xuất hiện. Đến lúc đó chúng ta ra tay ngăn cản anh ta. Ngũ Nguyên lắc đầu. Đến giờ hỗn thiên địa không biết đã sử dụng loại bí pháp nào, đã hoàn toàn dung hợp đan địa phẩm. Thực lực hiện tại của anh ta, dù tôi và Trúc Khôn liên thủ, sợ rằng cũng khó chống đỡ. Ngừng lại một chút nói, tôi nghĩ, nếu không phải giờ phút này luyện đan địa phẩm quan trọng nhất, Văn Túc sợ rằng từ lâu đã bị đại quân xâm phạm tâm trí mọi người. Đều là một đòn nặng, tình thế càng ngày càng xấu đi. Ban đầu còn có thể ngang tài ngang sức, thậm chí sau khi Trúc Khôn xuất hiện, Liên Quân đã chiếm được một số ưu thế. Kết quả chỉ trong thời gian không dài, ưu thế liền biến mất hoàn toàn. Trung Châu cũng vào thời điểm này rơi vào không ít hỗn loạn. Và nguồn gốc của sự hỗn loạn đó, tự nhiên chính là ánh sáng khổng lồ hình thành trên bầu trời. Từ nơi đó ẩn ẩn phát ra dao động, khiến cho không ít cường giả đều. Ánh sáng lóe lên trên bầu trời khoảng nửa ngày. Một trận pháp cực kỳ khổng lồ từ từ hình thành. Và sau khi trận pháp xuất hiện, một bóng dáng với mái tóc dài xõa vai cũng xuất hiện tại trung tâm trận pháp. Khi nhìn thấy bóng dáng trong đại trận ấy, những người như Cổ Nguyên luôn dõi theo biến đổi của thời thế, trong mắt liền rực lên một tia sáng. Cổ Nguyên hiện tại liệu có hối hận hôm ấy không hợp tác với lời của Nặc Ta chăng? Sự bố trí nhiều năm cũng đã đến lúc phát huy tác dụng rồi. Tranh đoạt ngàn năm, sau cùng vẫn là ta giành được chiến thắng. Cổ Nguyên mặt mày tái nhợt như nước, hai tay nắm chặt, nhưng lại không nói một lời. Theo sau những lời này của hỗn thiên địa kết thúc, trong đại trận bao phủ Trung Châu này, bỗng nhiên bắn ra từng cột sáng sáng rực, chiếu thẳng vào khắp nơi trên đất Trung Châu. Một khe nước khổng lồ đột nhiên lan ra từ bên trong thành phố. Tiếp theo, cột sáng đen bất ngờ từ mặt đất hiện ra, bao phủ toàn bộ thành phố. Trong sự bao phủ của cột sáng đen đó, trong thành phố, cơ thể của từng bóng người một đột nhiên nổ tung thành từng mảnh huyết tinh tuyết trắng. Một luồng khí sắc đỏ từ từ bốc lên, cuối cùng hóa thành cột sáng màu máu lao thẳng lên bầu trời, xuyên qua sự chấn động khổng lồ bao trùm Trung Châu. Phía trên một thành phố không xa trụ sở của Liên minh Thiên Phủ, ánh mắt đầy cảm xúc của Ngũ Nguyên cùng những người khác hiện lên. Nhìn dòng máu đẫm mồ hôi lan tràn trong thành phố phía dưới, khuôn mặt của họ thoáng hiện sự thảng thốt, đôi mắt dõi nhìn. Với cảnh tượng này cũng phải hít một hơi lạnh. Chuyện này là thế nào? Nét mặt lạnh lùng của Ngũ Nguyên vung tay áo, vết nứt trong thành phố liền bị cưỡng ép mở rộng ra. Nhìn vào trận pháp ẩn giấu dưới lòng đất, khuôn mặt của những người nghiêm nghị lập tức tràn đầy kinh ngạc. Sư sinh đạo là trận tuyệt sinh, trẫm là trận tuyệt sinh trấn, một loại trận pháp cực kỳ âm độc thời thượng cổ. Trận pháp này có thể biến toàn bộ sinh linh trong Phạn Sáu bị bao phủ thành máu thịt và cưỡng ép rút năng lượng từ dòng máu đó. Bởi vì trận pháp này quá âm độc và hiểm ác, sớm đã bị hủy diệt hoàn toàn. Không ngờ tộc hồn lại có thể sử dụng. Cổ Nguyên âm trầm nói, có vẻ nhiệm vụ công khai của hồn điện là thu thập linh hồn thể, nhưng trong bóng tối lại bất chi bất giác ở dưới lòng đất Trung Châu thiết lập không ít trận pháp trí thức sinh tử. Vì ngày hôm nay, Vân Túc của Nhiên chuẩn bị chu toàn. Mỉm cười nhìn về phía trận hình khổng lồ kia, có nhiều trận pháp sĩ lâm quyết thăng như vậy, cưỡng chế hấp thụ năng lượng, tốc độ luyện đan địa phẩm của hồn thiên địa cũng sẽ nhanh hơn không ít. Tuy nhiên trận pháp sĩ lâm quyết thăng cũng cần nguồn năng lượng cực kỳ lớn để vận hành. Ta nghĩ lúc này Hồn Túc cũng đã dồn hết mọi sức lực. Bọn họ cũng đang mạo hiểm một lần,
Vũ Môn vẫy tay nói hãy bàn bạc định kế. Hồn tộc gây ra cuộc thảm sát lớn như vậy, cũng được coi là địch thủ của tất cả mọi người. Nếu có thể tập hợp tất cả sức mạnh, cũng không phải là không thể chiến đấu. Mọi người vừa trở về trụ sở chính của liên minh, lại thấy Chu Khôn đã mất tích hơn nửa tháng, đang đứng bên ngoài đại điện. Phía sau hắn còn có Từ Yên đứng đó. Vừa nhìn thấy Tiêu Viêm và mọi người, Chu Khôn cũng thở dài một hơi. Không ngờ gã đó lại có thủ đoạn như vậy. Cửu Ngôn lặng lẽ gật đầu nói hiện tại chỉ có thể cố gắng liên kết thêm một số người. Chỉ cần có thể phá vỡ trận pháp lớn trên bầu trời, giấc mơ của hồn thiên địa sẽ bị tan vỡ. Tiếu Nhan cười khổ nói, bây giờ cũng chỉ còn cách này. Một khi để hồn thiên địa tiến vào đấu địa thì tất cả sẽ quá muộn. Trúc Khôn im lặng không nói, sau đó nhìn một cái về phía Từ Yên phía sau, rồi mới hít sâu một hơi. Cũng chưa phải là hoàn toàn hết cách, hắn có thể tiến vào đấu địa, bên chúng ta cũng có thể tạo ra một cái.